Chào bạn, có khán giả có ý mình đối về một vấn đề là có quốc gia trước hay là có dân tộc trước. Cũng có một khán giả khác có ý mình đối về một vấn đề khác là học tập kiến thức chính trị có giúp ích gì. Mình thấy chúng ta có thể tổng thể bàn luận hai vấn đề này. Trong video hội viên hôm nay, mình sẽ trình bày quá trình của sự hình thành quốc gia. Và sau khi bạn nghe rồi thì tự nhiên hiểu biết học tập kiến thức chính trị có giúp ích cho mình. Đầu tiên, xin để mình trực tiếp chỉ ra bản chất của quốc gia và dân tộc. Quốc gia là một loại trật tự, dân tộc là một loại tín ngưỡng. Trật tự có nghĩa là người ta trong đó có thể tuân theo một bộ quy tắc giống nhau. Có người tuân theo quy tắc thì có trật tự, và quy tắc của quốc gia gọi là pháp luật. Tín ngưỡng có nghĩa là người ta giấy đó có niềm tin vào một thần thoại. Có người tin vào thì có tín ngưỡng, và thần thoại của dân tộc gọi là lịch sử dân tộc. Cho nên khi chúng ta hỏi rằng có dân tộc trước hay có quốc gia trước, thì ý là có một nhóm người họ là cùng nhau tuân theo một bộ quy tắc trước, hay là họ cùng nhau có niềm tin vào một thần thoại trước. Điều đó có nhiều tình huống khác biệt. Ví dụ ngày xưa ở Thảo Nguyên Á Âu có nhiều bộ lạc du mục và họ đều có niềm tin vào một thần thoại giống nhau. Tức là họ tin rằng trên thế giới này có một thần tối cao gọi là Tengri, nhưng mỗi bộ lạc du mục đều có pháp luật bộ lạc của riêng mình. Sau đó đến khi Thành Carter hắn thống nhất Thảo Nguyên Á Âu, ông ấy tự xưng mình là đại diện của thần Tengri trên thế giới, và mỗi bộ lạc du mục đều nên tiếp nhận quy tắc của ông ấy. Thế trong tình huống này, hình như là có dân tộc Mông Cổ trước, sau đó mới xây dựng quốc gia Mông Cổ. Nhưng mà cũng có ví dụ khác là ngày xưa Trung Quốc, tức là nhà Hán chinh phục phương Nam Trung Quốc bây giờ, khi đó nhà Hán là theo Nho giáo. Khi đó phương Nam Trung Quốc có nhiều bộ lạc nho nhỏ ở trên núi hay ở trên biển, họ không có theo Nho giáo, nhưng hoàng đế nhà Hán bắt buộc họ phải tuân theo quy tắc của nhà Hán, và sau đó dần dần đồng hóa họ, làm họ đi theo Nho giáo. Thế trong tình huống này hình như là có quốc gia Trung Quốc trước, sau đó mới hình thành dân tộc Trung Quốc. Nhưng mà vấn đề không chỉ đơn giản như thế, tại vì tín ngưỡng của người ta luôn luôn thay đổi, quy tắc của người ta cũng luôn luôn thay đổi. Thế khi tín ngưỡng có thay đổi rồi thì dân tộc có thay đổi không? Khi quy tắc có thay đổi rồi thì quốc gia có thay đổi không? Hình như là có. Ngày xưa, người Tổ Quyết và người Mông Cổ đều tin vào thần Tengri, nhưng sau đó người Tổ Quyết đi theo Hồi giáo, chuyển sang tin vào Allah. Cho nên từ khi đó người Tổ Quyết và người Mông Cổ không thấy họ là thuộc về một nhóm người giống nhau. Ngày xưa Trung Quốc có hoàng đế, bây giờ Trung Quốc không có hoàng đế. Cho nên bây giờ người Trung Quốc không thấy Trung Quốc ngày xưa và Trung Quốc bây giờ là một quốc gia giống nhau. Dù sao, bây giờ chúng ta có thể khẳng định một điều là dân tộc không phải là mãi mãi cố định bất biến, tại vì người ta có thể thay đổi tín ngưỡng mình. Quốc gia cũng không phải là mãi mãi cố định bất biến, tại vì trật tự xã hội cũng sẽ thay đổi. Theo mình, chúng ta nên chuyển sang hỏi hai câu hỏi thực tế hơn. Đó là khi nào người ta có thể cùng nhau tiếp nhận một bộ quy tắc giống nhau, tại vì đó là khoảnh khắc mà họ có điều kiện xây dựng quốc gia, dù họ thực sự có xây dựng hay không. Vấn đề thứ hai, khi nào người ta có thể cùng nhau có niềm tin vào một thần thoại giống nhau, tại vì đó là khoảnh khắc mà họ có điều kiện hình thành một dân tộc, dù họ thực sự có hình thành hay không. Có thể giải đáp hai câu hỏi này thì có thể nắm bắt được hai kỹ năng quan trọng nhất của trí tuệ chính trị. Đó là làm người ta cùng nhau tiếp nhận một bộ quy tắc giống nhau, đó là kỹ năng cai trị, và làm người ta cùng nhau tin vào một thần thoại giống nhau, đó là kỹ năng duy trì ý thức dân tộc. Đầu tiên, bản tính của con người là muốn sinh sống trong một xã hội có trật tự, có quy tắc. Nhưng bản tính của con người cũng là thiên về không muốn hoàn toàn bị bắt buộc bởi quy tắc. Cho nên mỗi người đều có một tâm lý nhỏ nhện, đó là tất cả mỗi người đều nên tuân theo quy tắc. Nhưng chỉ có mình thì có thể đôi khi không tuân theo, đôi khi không tuân theo. Cũng có một tâm lý lý tính là rất ghét những người không tuân theo quy tắc khi mình có tuân theo. Vì vậy, để là mỗi người cùng nhau tiếp nhận một bộ quy tắc thì chắc chắn phải có một cơ quan bạo lực bắt buộc mỗi người tuân theo. Nếu có ai không tuân theo thì sử dụng bạo lực trừng phạt ấy. Cơ quan bạo lực này không nhất định là quốc gia, nhưng cơ quan bạo lực này là điều kiện cơ sở nhất để xây dựng quốc gia. Bây giờ bạn tưởng tượng một chút,
bạn là một người sinh ra thì rất khỏe mạnh. Trong quá trình trưởng thành luôn luôn đánh nhau với người ta, nhưng chưa bao giờ có ai có thể đánh thắng bạn. Thế dù bạn muốn hay không muốn thì chắc chắn là dần dần sẽ có một số người muốn đi theo bạn, tại vì họ hy vọng có thể được bạn bảo hộ. Khi bạn được nhiều người đi theo thì giống bạn sẽ trở thành một tập đoàn bạo lực, hay thuận tiện hơn một trật tự tự phát. Giống bạn có thể đưa ra một bộ quy tắc và bắt buộc người ta tuân theo. Nếu giống bạn là ở nông thôn, những người tuân theo quy tắc của giống bạn đều là người quen nhau, đều có quan hệ huyết thống, thì giống bạn chỉ là một bộ lạc thôi, bạn là thủ lĩnh bộ lạc. Nếu giống bạn là ở thành phố, và nếu ở trên giống bạn không có một quốc gia, không có một chính phủ, ví dụ nhiều khu vực Malaysia trước khi thế kỷ 15 có nhiều hải cảng nhỏ nhỏ và thành phố vừa được khai thác, có mang lại nhiều người từ khắp nơi để buôn bán và sinh sống, nhưng không có một chính phủ thống nhất, chỉ có nhiều tập đoàn bạo lực tổng thể tồn tại thôi. Nếu giống bạn là ở trong tình trạng này, giống bạn được gọi là hào tộc, bạn được gọi là hào kiệt. Nhưng mà nếu ở trên giống bạn có một chính phủ không trách nhiệm giống bạn thì giống bạn được gọi là xã hội đen. Và nếu chính phủ phải hợp tác với giống bạn thì giống bạn vẫn được gọi là hào tộc. Nếu thành viên của giống bạn được chính phủ đảm bảo làm công chức có thể tra chuyển công núi, thì ý là giống bạn có thể tự tổ chức chính phủ rồi, thì giống bạn được gọi là quý tộc, bạn là nhà vua. Nói một cách thẳng thắn hơn, sự xuất thân của một tập đoàn bạo lực có thể là xấu hay chính nghĩa là từ một bộ lạc nhỏ nhỏ trưởng thành đến có đông người, và sau đó có thể chiếm lĩnh thành phố và xây dựng một quốc gia. Thủ lĩnh bộ lạc đã được tra chuyển cung núi nhiều đời rồi, có gia tổ lâu dài thì ý là xuất thân cao quý. Ví dụ như vậy là có người mãn chiếm lĩnh Trung Quốc. Số nhất là một giống người vốn là không quen nhau, chỉ là vì cuộc sống khó khăn, cho nên cùng nhau tham gia tổ chức không hợp pháp, tức là tổ chức xã hội đen. Và đến khi chính phủ sụp đổ, họ có thể hấp dẫn nhiều người gia nhập, sau đó xây dựng chính phủ. Ví dụ như vậy có nhà Minh. Nhà Minh là xuất thân từ Minh giáo, trong thuật ngữ hiện đại. Minh giáo là mê tín dị đoan, nhưng mà sau khi nhà Minh được xây dựng, Minh Thái Tổ có ý sát hại những thành viên Minh giáo, giấu giếm lịch sử Minh giáo. Nhưng mà dù sao, dù xấu hay chính, họ có thể bắt buộc mỗi người tuân theo một bộ pháp luật giống nhau, thì họ đều nên được người ta bài phục. Tại vì không có họ thì quốc gia không được xây dựng, xã hội không có trật tự. Bây giờ xin bạn từng tình tiết, nếu bạn là ông trùm của một tập đoàn bạo lực, xin để mình lấy ví dụ cực đoan nhất, ví dụ xấu nhất. Bạn là sinh sống ở một thành phố vừa được khai thác, ở trên bạn không có một chính phủ mạnh mẽ, có thể là Sài Gòn hay Hồng Kông vào thế kỷ 17, hay Malacca hay Singapore vào thế kỷ 14. Trong thành phố như vậy có nhiều tập đoàn bạo lực, một số của họ vốn là bộ lạc ở chỗ khác, sau đó họ di dân đến thành phố này, hay là một số của họ đã mất đi liên lạc với bộ lạc vốn có của họ, sau đó kết bạn bè mấy ở thành phố này, sau đó kết hợp thành một hào tộc. Bạn là ông chồng của một trong những hào tộc, người ta đi theo bạn là vì bạn giỏi chiến đấu, võ lực cao, đàn ông sẽ tự nhiên sùng bái những người khỏe mạnh. Bây giờ bạn đã sở hữu một tập đoàn bạo lực rồi, vấn đề đầu tiên bạn phải suy nghĩ là bạn có nhiều đàn em đi theo, bạn lấy tiền từ đâu để nuôi họ. Từ đó, ở thành phố của bạn có nhiều người buôn bán, họ luôn luôn gặp tranh cãi với nhau, bạn sở hữu một tập đoàn bạo lực, bạn có thể yêu cầu họ trả bảo kê cho bạn. Sau khi trả tiền rồi, bạn sẽ bảo hộ họ. Khi họ có tranh cãi với người ta, bạn đảm bảo bạn có thể đưa ra một giải quyết công bằng hay hợp lý cho họ. Nếu sau đó họ rất mãn nguyện với sự giải quyết của bạn, tự nhiên sẽ càng ngày càng nhiều người có thể tiếp nhận trả bảo kê cho bạn, thậm chí các tập đoàn bạo lực khác đều bài phục sự giải quyết của bạn. Bạn trở thành trọng tài tối cao của các tranh cãi. Chúc mừng bạn đã lấy được điều kiện thứ nhất để xây dựng quốc gia. Bạn là buôn bán trật tự, bạn đang chấp hành một bộ quy tắc cho một xã hội. Trong thuật ngữ hiện đại, điều đó gọi là chính nhà tư pháp. Sau đó, càng ngày càng nhiều người tự nguyện trả bảo kê cho bạn. Thu nhập của bạn càng ngày càng lớn, nhưng tiền bảo kê là có hạn, không nhiều lắm. Nếu bạn muốn mở rộng tổ chức thì bạn phải làm bước thứ hai, vay tiền cho người ta và tiết kiệm sự đầu tư của người ta. Nếu sau đó người ta rất mãn nguyện với đầu tư sự nghiệp vay tiền của bạn, chúc mừng bạn đã lấy được điều kiện thứ hai để xây dựng quốc gia.
bạn có thể buôn bán sự tin cậy, tại vì mỗi ngày đều đầu tư bạn và vay tiền từ bạn. Trên thực tế, mỗi ngày lại nhờ bạn đảm bảo dòng tiền trên thị trường. Trong thuật ngữ hiện đại, điều đó gọi là chức năng ngân hàng. Thế bây giờ bạn có bảo là đầy đủ chức hành quy tắc rồi, có tiền đầy đủ để mở rộng tổ chức rồi, nhưng bạn vẫn có một vấn đề chưa được giải quyết. Đó là nếu bạn qua đây rồi, thì tập đoàn của bạn sẽ bị giải tán hay không? Bạn phải suy nghĩ ai có thể kế thừa địa vị ông chủ của bạn. Tuy nhiên, theo thói quen của đa số xã hội, thông thường người ta sẽ tiết nghiệm rằng chỉ có người thân của bạn có thể kế thừa địa vị ông chủ của bạn. Có thể là em trai, em gái của bạn, hay con trai, con gái của bạn, thậm chí vợ của bạn cũng có thể là chồng của bạn. Nhưng có một vấn đề là khi người ta đi theo bạn là vì thấy bạn rất khỏe mạnh. Nhưng người thân của bạn không nhất định là khỏe mạnh. Nếu người thân của bạn không khỏe mạnh và bạn vẫn yêu cầu người ta tiếp tục đi theo người thân của bạn sau khi bạn qua đời, bạn có thấy hợp lý không? Thực tế không? Ok, bạn cũng có thể có một tâm lý mở cửa hơn. Ai khỏe mạnh nhất thì ai có thể kế thừa địa vị của bạn, không nhất định là người thân của bạn. Thế sẽ có một vấn đề lớn hơn, tại vì sau khi bạn qua đời rồi, thuộc hạ của bạn chắc chắn đánh nhau không ngừng, tại vì mỗi người đều muốn chứng minh mình là người khỏe mạnh nhất, tổ chức không ổn định, và những người được tập đoàn của bạn bảo hộ cũng sẽ bị chịu khổ. Thế bây giờ bạn phải có sự giúp đỡ của những người có học vấn cao. Tất nhiên nếu bạn có học vấn cao, bạn cũng có thể tự làm đi. Bạn phải sáng tạo một thần thoại. Trong thần thoại đó có đưa ra một ý nghĩa tồn tại của tập đoàn của bạn, và ý nghĩa đó có thể giải thích ai mới có tư cách kế thừa bạn, tức là người kế thừa của bạn không cần đến người ta để chứng minh mình là người khỏe mạnh nhất. Vẹn vẹn dựa trên thần thoại đó, người đó đã có thể chứng minh tính hợp pháp của quyền lợi kế thừa của mình. Bạn có thể sáng tạo một thần thoại cho rằng bạn là con cháu của thần linh, bạn có huyết thống thần linh, cho nên chỉ có những người có huyết thống giống như bạn mới có tư cách kế thừa bạn. Ví dụ thiên hoàng của Nhật Bản, thiên hoàng là con cháu của thần mặt trời. Hay là bạn được thần linh ban phúc, thần linh chỉ sẽ ban phúc cho những người có huyết thống giống như bạn, cho nên chỉ có người thân của bạn mới có tư cách kế thừa bạn. Ví dụ hoàng đế của Trung Quốc hay nhà vua của nhiều quốc gia, gia tổ hoàng đế là gia tổ lấy được thiên mệnh. Hay là bạn có thể thiết kế một thủ tục đó đại diện ý chí của thần linh, ai nào có thể phù hợp tiêu chuẩn của thủ tục đó, ai nấy có thể kế thừa bạn. Ví dụ ở Tây Tạng có một thủ tục để chứng minh một người là hóa thân tái sinh của Dalai Lama. Thủ tục đó đại diện ý chí của Phật. Ví dụ ở nhiều quốc gia bây giờ có một thủ tục để chứng minh một người được người dân ủng hộ làm nhà lãnh đạo. Thủ tục đó gọi là bầu cử. Thần linh của thủ tục đó gọi là luật tự nhiên, natural law. Thần thoại của nó gọi là khế ước xã hội, social contract. Dù thần thoại của bạn là hoang đường hay logic, điều đó không quan trọng. Điều quan trọng là người ta tin hay không tin. Điều quan trọng hơn là đàn em của bạn tin hay không tin. Nếu họ tin rồi thì tình trạng kế thừa của tập đoàn của bạn có thể ổn định rồi, nó có thể tồn tại một cách lâu dài. Nhưng mà vẫn có một vấn đề là sở dĩ tập đoàn bảo lực của bạn có thể tồn tại vào khi bắt đầu là vì tập đoàn của bạn có bảo lực đầy đủ để duy trì trật tự của một xã hội nào đó hay một khu vực nào đó. Thế nếu có một ngày nào đó có tập đoàn bảo lực từ chỗ khác đi tới thành phố của bạn, họ không cần sự bảo hộ của bạn, họ có thể tự bảo hộ họ, tại vì họ cũng có bảo lực đầy đủ. Nếu họ yêu cầu cư dân của thành phố bạn trả bảo kê cho họ, họ nói rằng họ cũng có thể buôn bán trật tự hay sự tin cậy cho người ta. Thế bây giờ bạn có hai lựa chọn, đuổi ra họ hay đầu hàng họ. Nếu vẹn vẹn dựa vào tập đoàn của bạn thì không có lực lượng đầy đủ đuổi ra họ, thì bạn phải động viên những người ở bên ngoài tập đoàn của bạn, tức là những người vốn là được bạn bảo hộ. Bây giờ bạn muốn động viên họ đi tham chiến, đó là một thực thể cho thần thoại mà bạn sáng tạo ra. Nếu thần thoại của bạn rất tốt, người ta tin vào thần thoại đó và cũng tin rằng mình cũng là một vai trò trong thần thoại đó, cho nên muốn có phần mình để bảo hộ bạn, tức là không muốn thần linh của bạn bị xóa bỏ. Họ cũng tin vào thần linh của bạn.
thần thoại của bạn. Thần thoại của bạn có thể làm người mà không có quyền lợi có ý muốn đi bảo hộ người có quyền lợi, đó là bạn. Tại vì họ tin rằng trật tự mà bạn buôn bán cho họ là trật tự mà thích hợp nhất cho họ. Họ tìm thấy ý nghĩa trong cuộc bảo hộ thần linh của bạn. Chúc mừng bạn, bạn đã lấy được điều kiện cuối cùng để xây dựng quốc gia. Bạn có thể buôn bán tín ngưỡng cho người ta. Đoàn kết người dân, làm nghề mà không có quyền lợi bảo hộ bạn, bạn không cần sợ xâm phạm từ bên ngoài rồi. Trong thuật ngữ hiện đại, bạn đã xây dựng ra một dân tộc rồi. Nhưng mà ngày xưa điều đó được gọi là đại diện ông trời thống trị người dân, hay là đại diện thần linh thống trị người dân. Tất nhiên bây giờ cũng có thể nói rằng bạn đại diện dân tộc lãnh đạo quốc gia.